Xin kính chào quý vị. Năm 2022, cá tra là ngành xuất khẩu khởi sắc nhất trong các ngành hàng thủy sản nhờ có giá xuất khẩu trung bình tăng nhiều nhất và cơ hội thị trường cũng nhiều hơn so với các ngành hàng khác. Tính đến hết tháng 10, xuất khẩu cá tra cả nước đã đạt được hơn 2,1 tỷ đô la. So với cùng kỳ năm trước, xuất khẩu cá tra đã tăng 77%, mức tăng trưởng cao nhất trong các năm qua và cũng là mức cao nhất so với các ngành hàng khác. Cá tra phi lê đông lạnh có xu hướng được các thị trường tăng nhập khẩu mạnh hơn so với cá nguyên con tươi đông lạnh. Theo đó, năm nay, dòng sản phẩm chủ lực này chiếm tới 86,5%. Tổng giá trị xuất khẩu cá tra đạt gần 1,9 tỷ đô la, tăng 79%. Cá tra chế biến hàng giá trị gia tăng chiếm 1,5%, đạt 32,7 triệu đô la. Cơ cấu thị trường nhập khẩu cá tra năm nay có những biến động về tỷ trọng. Đáng chú ý là vai trò ngày càng quan trọng của thị trường Trung Quốc. Tính đến hết tháng 10, Trung Quốc chiếm gần 30% giá trị xuất khẩu cá tra của Việt Nam với trên 638 triệu đô la. Đây cũng là thị trường có tăng trưởng đột phá nhất về nhập khẩu cá tra, tăng 106%. Mỹ vẫn là thị trường nhập khẩu cá tra lớn thứ hai, nhưng tỷ trọng của thị trường này giảm so với năm trước. 10 tháng đầu năm nay, xuất khẩu cá tra sang Mỹ chiếm gần 23%, đạt 491 triệu đô la. Tăng trưởng 70% của thị trường này là kết quả của sự đột phá giai đoạn nửa đầu năm khi mà kinh tế Mỹ chưa ngấm đòn lạm phát. Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp Mỹ, 9 tháng đầu năm nay, nước này nhập khẩu 104,5 nghìn tấn cá tra phi lê đông lạnh từ Việt Nam, giá trị 445 triệu đô la, tăng 24% về khối lượng và 91% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái. Giá trung bình nhập khẩu cá tra phi lê đông lạnh vào Mỹ đạt 4,26 đô la, tăng 53% so với cùng kỳ năm trước. So với các sản phẩm thủy sản khác nhập khẩu từ Việt Nam vào Mỹ, cá tra có giá tăng mạnh nhất. EU cũng ghi nhận mức tăng trưởng ấn tượng đối với xuất khẩu cá tra Việt Nam trong thời gian qua, tăng 103%, đạt 173 triệu đô la. Sự hồi phục mạnh mẽ của EU đã khiến cho tỷ trọng của thị trường tăng từ 7% lên 8% tổng giá trị xuất khẩu cá tra Việt Nam. Những thị trường trọng điểm trong khối là Hà Lan tăng 72%, Đức tăng 182%, Bỉ tăng 94%. Trong khi đó, một thị trường quan trọng tại châu Âu là Anh Quốc, dù giá trị nhập khẩu cá tra vẫn tăng 32%, đạt gần 55 triệu đô la, nhưng tỷ trọng lại giảm so với năm trước. Nằm trong nhóm các nước G7, Anh là một thị trường phục hồi chậm nhất sau Covid, lại bị ảnh hưởng nặng nề bởi lạm phát và khủng hoảng năng lượng, thực phẩm do chiến sự Nga-Ukraine, nên nhu cầu thủy sản, kể cả với những sản phẩm có giá trung bình hoặc giá thấp, cũng bị sụt giảm. Khối thị trường CPTPP vẫn giữ tỷ trọng 13% xuất khẩu cá tra của Việt Nam với 282 triệu đô la, tăng 74% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong đó, trọng số vẫn ở Mexico và Canada với doanh số lần lượt là 92 và 50 triệu đô la trong 10 tháng qua. Hai thị trường này đều tăng trưởng mạnh nhập khẩu cá tra Việt Nam, tăng 67% và 88% so với cùng kỳ. Thưa quý vị, dù kết quả lũy kế 10 tháng đầu năm khá là tích cực, nhưng từ cuối quý 3 sang quý 4, tín hiệu sa sút của các thị trường đã phản ánh rõ trong doanh số xuất khẩu cá tra. Theo đó, tháng 10, xuất khẩu cá tra chỉ đạt 179 triệu đô la, mức thấp nhất kể từ Tết Nguyên đán và cũng tăng trưởng ít nhất kể từ đầu năm. Vẫn còn nhiều thị trường tăng nhập khẩu cá tra, nhưng cũng có nhiều thị trường bị sụt giảm về giá trị như Mỹ giảm 11%, Canada giảm 3%, Colombia giảm 26%. Đó là những dấu hiệu cho thấy lạm phát đang chi phối mạnh đến nhu cầu của các thị trường, ảnh hưởng đến cả tiêu thụ cá tra không chỉ ở giai đoạn cuối năm 2022 mà có thể kéo dài tới năm 2023. Tuy nhiên, ngành cá tra xuất khẩu vẫn tự hào về doanh số kỷ lục trên 2,4 tỷ đô la sẽ đạt được đến cuối năm 2022 này. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm.